Nghệ thuật buông bỏ. Một người biết cách buông tay là người hạnh phúc nhất. Khi bạn nắm chặt tay, không có gì bên trong, nhưng khi nới lỏng tay, cả thế giới nằm trong tay bạn. Câu nói đầy nghịch lý trên, được cho là của Jean-Jacques, gợi mở một bí quyết sống sâu sắc. Đôi khi, chỉ bằng cách buông bỏ, chúng ta mới thực sự nắm giữ được tất cả. Hơn 2.000 năm trước, triết gia Lão Tử đã giảng dạy về sức mạnh của sự buông bỏ, một minh triết phương Đông giúp con người tìm thấy tự do nội tâm và hòa hợp với vũ trụ. Điều thú vị là quan niệm buông bỏ ấy không chỉ giới hạn ở Á Đông, mà còn vang vọng trong triết học phương Tây, từ sự bình thản của phái Khắc Kỷ cho đến lòng yêu định mệnh của Nietzsche. Buông bỏ không có nghĩa là đánh mất hay thờ ơ. Trái lại, đó là một nghệ thuật sống đòi hỏi trí tuệ và dũng khí. Bài viết này sẽ cùng bạn khám phá những tầng nghĩa khác nhau của buông bỏ, từ khía cạnh tâm lý, đạo đức, tự nhiên, mối quan hệ cho đến hành động, dưới ánh sáng lời dạy của Lão Tử, đồng thời đối chiếu với tư tưởng của các triết gia phương Tây như Epictetus, Marcus Aurelius, chủ nghĩa Khắc Kỷ và Nietzsche. Qua đó, chúng ta sẽ thấy được cuộc đối thoại âm thầm giữa Đông và Tây về một lẽ sống tưởng như giản dị mà vô cùng thâm thúy này. Hãy bắt đầu hành trình đó bằng cách quay về chính tâm hồn mình, nơi ta học cách mở lòng bàn tay để đón nhận cả thế giới. Buông bỏ từ nội tâm. Hạnh phúc và khổ đau rốt cuộc bắt nguồn từ tâm trí chúng ta. Lão Tử dạy rằng muốn theo đạo, con người phải dọn lòng trống rỗng, mỗi ngày buông bỏ bớt một điều. Khi tâm không còn vướng mắc, ta đạt tới trạng thái vô vi, nghĩa là không gượng ép, không còn xáo động vì ngoại cảnh. Buông bỏ ở đây chính là buông bỏ những tham vọng thái quá, những định kiến cố hữu và những ảo tưởng về bản thân, để tâm hồn trở nên trong sáng và tự tại. Như nhà bình luận Stefan Stinus đã nhận xét, trong Đạo Đức Kinh, letting go là buông xả những điều làm đục tâm trí, giống hệt tinh thần thiền tông, dọn sạch tâm trí để đạt sự minh triết. Khi lòng không còn bị tham sân si lôi kéo, ta đạt tới empty mind, tâm không, một trạng thái sáng suốt mà không gì có thể quấy nhiễu được. Triết học Khắc Kỷ phương Tây cũng có cùng quan điểm rằng tâm trí quyết định tất cả. Triết gia Epictetus từng viết, không phải sự việc làm ta phiền muộn, mà chính cách ta đánh giá chúng. Thật vậy, hai người ở trong cùng hoàn cảnh có thể có hai trải nghiệm trái ngược, chỉ bởi suy nghĩ của họ khác nhau. Marcus Aurelius, vị hoàng đế, triết gia La Mã, cũng nhắc nhở, nếu bạn đau khổ vì bất cứ ngoại cảnh nào, nỗi đau đó không phải do bản thân sự việc, mà do cách bạn nhìn nhận nó. Nói cách khác, ta luôn có quyền làm chủ thái độ của mình, ngay cả khi không thể kiểm soát hoàn cảnh. Marcus Aurelius khuyên chúng ta nhớ rằng bạn có quyền lực đối với tâm trí mình, không phải với những sự kiện bên ngoài. Nhận ra được điều này sẽ tìm thấy sức mạnh nội tại. Tư tưởng Đông, Tây gặp nhau ở điểm này, buông bỏ những phản ứng tiêu cực, những suy diễn bi quan, ta sẽ không còn là nô lệ của cảm xúc. Người tâm biết buông sẽ không để tâm trí bị nhấn chìm bởi lo âu và tức giận. Thay vào đó, họ giữ được nụ cười an nhiên và sẵn sàng đối mặt thử thách mới. Buông bỏ, về mặt tâm lý, chính là giải phóng tâm hồn, trả nó về trạng thái tĩnh lặng, tự do, không vướng bận bởi gánh nặng ưu phiền. Buông bỏ. Trong lăng kính đạo đức. Ở tầng nghĩa đạo đức, buông bỏ thể hiện qua lòng bao dung và sự thật thà với chính mình. Lão Tử chủ trương lối sống chân phương, giản dị thay vì chạy theo danh lợi hay những quy ước đạo đức giả tạo. Ông từng khuyên bỏ đi nhân nghĩa đạo đức dạy làm chi, trở về với thuần chân. Ý nói rằng khi con người sống thuận theo tự nhiên và chân tâm, thì không cần đến những giáo điều đạo đức cứng nhắc. Thật vậy, Đạo Đức Kinh chép, khi đạo mất, mới sinh ra đức, nhân đức, khi đức mất, mới sinh ra nhân nghĩa lễ. Nghĩa là, khi người ta không còn sống tự nhiên tốt lành, mất đạo, thì mới phải đặt ra lắm khuôn phép đạo đức để kiểm soát nhau. Lão Tử coi đó là biểu hiện suy đồi, thượng đức vô đức, thị dĩ hữu đức, hạ đức bất đức, thị dĩ vô đức, bậc đức cao thì không chấp vào cái đức của mình, nên mới thật sự có đức. Còn kẻ giả nhân giả nghĩa thì luôn phô trương đức hạnh, thực ra chẳng còn đức.
Buông bỏ ở đây chính là buông bỏ thói đạo đức hình thức, để trở về với lương tri tự nhiên. Sống thiện lương một cách vô tâm, tự nhiên như hơi thở, vẫn hơn là mang cái tôi đạo đức đi ban phát ơn huệ, bởi như Lão Tử cảnh báo, kẻ nhân nghĩa thường hay can thiệp, lắm khi còn gây hại. Cứ thuận theo lễ tự nhiên của con người mà ít can dự, ắt sẽ làm được nhiều điều tốt bằng cách làm ít đi. Buông bỏ trong đạo đức còn thể hiện rõ nhất qua lòng tha thứ. Đó là biết buông bỏ những oán hận và thù ghét để tâm hồn được nhẹ nhõm. Buông bỏ để tha thứ chính là chọn lựa bình yên và hạnh phúc. Một tác giả đã viết như vậy, khi ta tha thứ cho lỗi lầm của người khác, cũng là giải thoát chính mình khỏi gánh nặng quá khứ. Triết gia Khắc Kỷ khuyên rằng, hãy nhớ câu trả lời hay nhất cho cơn giận dữ là sự im lặng, nghĩa là đừng nuôi dưỡng hận thù, hãy buông nó đi thay vì đáp trả bằng phẫn nộ. Marcus Aurelius cũng dạy, hãy khoan dung với người khác và nghiêm khắc với bản thân. Rộng lượng bỏ qua lỗi lầm của tha nhân nhưng đồng thời đừng dễ dãi với chính mình, đó là cách sống đạo đức mà không đạo đức giả. Thái độ này cũng gần với triết lý của Nietzsche. Ông phê phán sự oán hận, resentment, thứ cảm xúc tiêu cực khiến con người chìm trong thù hằn và dựng nên những luân lý giả tạo để trả thù cuộc đời. Theo Nietzsche, người siêu nhân phải biết buông bỏ hận thù, không để tâm hồn bị giam cầm bởi quá khứ đau thương. Ông viết, kẻ hay quên thật đáng chúc phúc, vì họ vượt thắng được cả những dại khờ của mình, hàm ý rằng biết quên đi lỗi lầm của người và của chính mình, cũng là một ân huệ để tiếp tục sống mạnh mẽ. Do đó, buông bỏ trong đạo đức chính là buông chấp, không cố chấp quy tội quá khứ, không ôm giữ định kiến ta đúng, người sai, mà dùng lòng bao dung và chân thành để đối đãi. Người biết buông bỏ như vậy sẽ không bị gặm nhấm bởi lương tâm dằn vặt hay thù hằn, mà có được sự bình thản, thiện lương từ trong cốt lõi, buông bỏ theo tự nhiên. Một trong những tầng ý nghĩa đẹp nhất của buông bỏ là thuận theo tự nhiên. Triết lý đạo gia của Lão Tử đặt nền tảng trên chữ đạo, hiểu là con đường tự nhiên của vũ trụ. Mọi vật vận hành hài hòa khi tuân theo đạo, trái lại, cưỡng cầu chỉ đưa tới hỗn loạn. Lão Tử viết, nhân pháp địa, địa pháp thiên, thiên pháp đạo, đạo pháp tự nhiên, con người thuận theo đất, đất thuận theo trời, trời thuận theo đạo, mà đạo thì thuận theo tự nhiên. Do đó, sống thuận theo tự nhiên tức là sống hợp đạo, hòa mình vào quy luật trời đất. Buông bỏ ở đây có nghĩa là buông cái ngã ích kỷ muốn uốn vũ trụ theo ý mình, để đắm mình vào dòng chảy tự nhiên của cuộc sống. Không có gì là không buông được mới có thể nhận những điều mới. Câu khuyên nhủ này nhắc ta rằng vạn vật luôn vận động và biến đổi không ngừng. Nếu ta cứ níu kéo, cố định, tức là tự tách mình khỏi dòng chảy sinh động ấy. Trái lại, khi tùy duyên mà sống, thuận theo sự an bài của tạo hóa, ta sẽ thấy điều gì đến cứ để nó đến, điều gì đi hãy để nó đi, tâm hồn nhờ vậy mà bình an biết bao. Trong triết học phương Tây, tư tưởng tương đồng nhất với điểm này chính là thái độ chấp nhận số phận. Chủ nghĩa Khắc Kỷ dạy rằng vũ trụ vận hành theo logos, một trật tự lý tính, nên mọi việc xảy ra đều có lẽ tự nhiên của nó. Epictetus khuyên ta, hãy muốn sự việc xảy ra đúng như nó đã xảy ra, rồi bạn sẽ có cuộc đời êm ả. Tức là, thay vì chống đối thực tại, hãy đồng thuận với nó. Đây chính là một dạng buông bỏ rất tích cực, buông bỏ sự phản kháng vô ích trước cái tất yếu. Clintis, một triết gia Khắc Kỷ khác, đúc kết, số phận dắt kẻ tự nguyện, lôi kẻ miễn cưỡng. Nếu ta vui lòng bước theo dòng đời, số phận sẽ dẫn dắt ta đi, còn nếu ta kéo lê đôi chân vì bất mãn, cuộc đời vẫn tiếp diễn nhưng ta sẽ kiệt quệ vì chống cự. Bởi vậy, người phương Tây có châm ngôn amor fati, yêu lấy định mệnh của mình. Triết gia Nietzsche đã biến amor fati thành phương châm sống. Công thức của tôi cho sự vĩ đại của con người là amor fati, không muốn gì khác hơn, dù phía trước hay phía sau, trong toàn bộ vĩnh cửu, ngoài chính những gì đang xảy ra. Thay vì chỉ chấp nhận một cách thụ động, Nietzsche kêu gọi ta yêu cuộc đời mãnh liệt, với tất cả những gì nó mang đến, cả niềm vui lẫn nỗi đau. Đó là một thái độ buông bỏ sự phàn nàn, buông bỏ ảo tưởng về giá như để trân trọng từng khoảnh khắc hiện tại. Đặt cạnh nhau, ta thấy Lão Tử và Nietzsche dù khác thời đại, khác văn hóa,
nhưng đều gặp nhau ở chữ thuận, thuận theo tự nhiên, thuận theo dòng đời. Ta tìm được sự tự do và bình thản. Người biết vâng phục số mệnh theo cách nói của Seneca chính là người có tâm hồn vĩ đại. Họ không coi mình là nạn nhân của hoàn cảnh, mà xem mỗi biến cố là một phần tất yếu của bức tranh cuộc đời. Tóm lại, buông bỏ theo lẽ tự nhiên là hòa điệu cùng vũ trụ. Đó không phải là sự đầu hàng trước số phận, mà là thấu hiểu sâu sắc quy luật vô thường để sống thuận dòng chảy. Như Marcus Aurelius khuyên, hãy chấp nhận những gì số phận mang đến, và yêu thương những người mà định mệnh đã đưa vào cuộc đời bạn. Sự chấp nhận ở đây không hề yếu đuối, trái lại, nó đòi hỏi trái tim rộng mở và mạnh mẽ biết bao, để có thể yêu đời trọn vẹn dù bất cứ điều gì xảy ra. Buông bỏ trong mối quan hệ. Trong cuộc đời mỗi người, các mối quan hệ, gia đình, bạn bè, tình yêu, vừa là nguồn hạnh phúc lớn lao vừa có thể trở thành gánh nặng nếu ta bám chấp sai cách. Triết lý buông bỏ dạy ta một bài học quan trọng, thương yêu không đồng nghĩa với chiếm hữu, và gắn bó không có nghĩa là ràng buộc. Lão Tử nói ít về tình yêu đôi lứa, nhưng ông đề cao từ bi, compassion, thứ tình thương rộng lớn không loại trừ ai. Ông cảnh giác rằng tình yêu thường hay độc chiếm và tạo ra đối lập, yêu những người này thì ghét những kẻ khác, còn lòng từ bi thì bao dung tất cả. Cho nên, buông bỏ trong tình cảm nghĩa là yêu thương bằng một tấm lòng rộng mở, không ích kỷ, sẵn sàng để người mình yêu được tự do là chính họ. Chỉ khi ấy, mối quan hệ mới thật sự bền vững và thanh thản, vì không ai bị ngộp thở trong sự kiểm soát của ai. Ở phương Tây, chủ nghĩa khắc kỷ cũng khuyên ta nhìn các mối quan hệ bằng con mắt tỉnh táo. Epictetus dạy rằng, khi hôn tạm biệt con mình mỗi tối, hãy nhớ con người ấy không phải vật sở hữu của ta mà chỉ được gửi đến bên ta một thời gian. Làm được vậy, nếu mai này số phận có lấy đi người thân, ta sẽ đỡ suy sụp hơn. Lời dạy nghe có vẻ lạnh lùng, nhưng thật ra hàm chứa tình yêu thương sáng suốt. Chính vì yêu sâu sắc nên ta không muốn biến tình thương thành xiềng xích sợ hãi. Marcus Aurelius cũng nhắc, hãy yêu những người mà số phận kết nối với bạn, và làm điều đó bằng tất cả chân tình. Yêu bằng chân tình tức là yêu vì con người thật của đối phương, chứ không phải yêu một phiên bản hoàn hảo theo ý mình hay yêu vì lợi ích. Khi ta buông bỏ cái tôi và những kỳ vọng ích kỷ, các mối quan hệ sẽ trở nên nhân văn và nhẹ nhõm hơn rất nhiều. Người phương Đông có câu, hữu duyên thì hợp, vô duyên thì tan, gặp nhau là duyên, xa nhau cũng là duyên. Hiểu được vậy, ta trân trọng từng phút giây ở cạnh người thân, nhưng nếu phải rời xa, ta cũng mỉm cười cảm ơn vì những gì đã có, thay vì đau khổ níu kéo. Buông bỏ trong các mối quan hệ không có nghĩa là thờ ơ vô trách nhiệm, mà là yêu thương một cách trưởng thành, biết nắm, biết buông đúng lúc, để cả hai cùng được bình an và tôn trọng. Người xưa dạy, giữ gìn người ở, tiễn kẻ đi, đó chính là nghệ thuật đối nhân xử thế hàm chứa tinh thần buông bỏ. Sau cùng, khi ta bao dung tha thứ cho lỗi lầm của người khác, ấy cũng là buông bỏ một mối oán kết trong quan hệ. Như Mark Twain từng ví von, sự tha thứ chính là hương thơm mà đóa hoa tỏa ra trên gót chân đã dẫm nát nó, nghĩa là người biết tha thứ sẽ để lại dấu ấn cao thượng và hóa giải hận thù thành tình người. Bởi thế, hãy buông bỏ những người không thuộc về ta, những tình cảm không xứng đáng. Hãy để những ai thực sự yêu thương ta được tự do, cũng là để trái tim mình được tự do. Đây là chìa khóa giữ cho các thế hệ gia đình êm ấm. Cha mẹ học cách buông bỏ áp đặt với con cái học cách buông bỏ hiểu lầm và khoảng cách với cha mẹ. Khi định kiến thế hệ được tháo gỡ, sợi dây yêu thương gia đình sẽ bền chặt hơn bao giờ hết. Buông bỏ trong hành động. Tầng nghĩa cuối cùng nhưng không kém phần quan trọng của buông bỏ là trong hành động và lựa chọn sống. Lão Tử đề xướng triết lý vô vi, thường được hiểu là không hành động gượng ép. Ông viết, vô vi nhi vô bất vi, không làm gì mà không gì không làm. Nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng thực chất vô vi nghĩa là hành động thuận, tự nhiên, không cưỡng cầu. Người biết buông bỏ trong hành động sẽ không hấp tấp, nóng vội. Họ chỉ làm điều thực sự cần làm, đúng thời điểm cần làm, và rồi thong dong dừng lại. Điều này rất giống với tinh thần less is more, làm ít mà được nhiều.
Khi ta thôi ôm đồm và kiểm soát viển vông, ta sẽ ngạc nhiên thấy mọi việc tự nhiên vận hành trôi chảy. Lão Tử tin tưởng tuyệt đối vào sự vận hành hoàn hảo của đạo, đến nỗi ông cho rằng phải can thiệp mới là bất thường, thế giới được trị vì bởi cách để nó tự nhiên. Ai muốn can thiệp thô bạo thì không xứng để cai quản thế giới. Bài học ở đây là, buông bỏ kiểm soát không có nghĩa là bất lực, nó có nghĩa là tự tin vào trật tự tự nhiên và không phí sức vào việc vô ích. Ví như một người nông dân gieo hạt, anh ta tưới tiêu chăm bón là hành động cần, nhưng mỗi ngày nhổ mầm lên xem lớn chưa thì hỏng cả vụ mùa. Biết vô vi tức là biết khi nào nên hành động và khi nào nên dừng lại. Trong cuộc sống hiện đại bận rộn, bài học này càng quý giá. Chúng ta thường stress vì cố làm quá nhiều việc cùng lúc, cố kiểm soát mọi kết quả. Triết gia Epictetus nhắc nhở một nguyên tắc vàng, phân biệt việc nằm trong tầm kiểm soát và việc nằm ngoài tầm kiểm soát. Những gì ngoài tầm với, hãy can đảm buông bỏ. Marcus Aurelius cũng khuyên, đừng bao giờ để tương lai làm bạn sao lãng. Bạn sẽ đương đầu với nó, nếu bạn phải, bằng chính lý trí hiện đang giúp bạn vượt qua hiện tại. Nghĩa là, đừng lo lắng ôm đồm chuyện ngày mai, thay vào đó hãy tập trung sống tốt ngày hôm nay, đó cũng là một cách buông bỏ lo âu để hành động hiệu quả hơn. Chủ nghĩa khắc kỷ đề cao hành động theo đức hạnh, cứ làm điều đúng, còn kết quả ra sao thì bình thản chấp nhận. Đây chính là đối ứng của vô vi trong bối cảnh phương Tây, làm hết sức mình nhưng không cưỡng cầu thành bại. Nhờ tâm lý buông bỏ đó, họ giữ được cái đầu lạnh và trái tim nóng để ứng phó với nghịch cảnh. Marcus Aurelius có một hình tượng rất hay, hãy giống như tảng đá vững vàng trước sóng dữ, nó không tránh sóng, nhưng sóng đến thì tự tan biến đi, còn đá vẫn đứng yên. Người biết buông bỏ trong hành động giống như tảng đá ấy, không chạy trốn khó khăn, nhưng cũng không cuống quýt phản ứng, cứ vững vàng làm điều cần làm, rốt cuộc khó khăn sẽ qua mà tâm vẫn bình thản. Nietzsche mang đến một góc nhìn khác nhưng bổ sung ý nghĩa cho buông bỏ trong hành động. Ông cổ vũ con người hãy trở thành chính mình, vươn lên tầm siêu nhân bằng ý chí mạnh mẽ. Nghe tưởng trái ngược với buông bỏ, nhưng thật ra để trở nên phi thường, điều đầu tiên Nietzsche yêu cầu là buông bỏ những ảnh hưởng tầm thường, buông bỏ đám đông, buông bỏ tư duy nô lệ, buông bỏ sự sợ hãi bị đánh giá. Đó chính là hành động can đảm nhất. Khi không còn bị xiềng xích bởi dư luận hay chuẩn mực lỗi thời, ta mới dám hành động sáng tạo và đột phá. Nietzsche viết, tôi muốn học cách nhìn nhận như tất yếu mọi điều đã xảy ra trong đời mình. Câu nói này truyền cảm hứng cho ta hãy chủ động gật đầu với số phận, xem mỗi trải nghiệm, dù đau đớn, là một bước đệm cho sự trưởng thành. Buông bỏ sợ hãi, dấn thân vào đời với tinh thần Sayer, kẻ luôn nói vâng với cuộc đời, phải chăng đó cũng chính là một cách vô vi đầy năng lượng. Bởi khi không còn gì trói buộc tâm trí, mọi hành động của ta sẽ thanh thoát và mạnh mẽ biết bao.